Hello mọi người. Nếu bạn chỉ có 20k trong túi mà không biết cho bé đi đâu chơi vào cuối tuần này thì bạn đang xem đúng video rồi đó. Chỉ với 20k, bé Bắp đã làm được thẻ thư viện để đến học và chơi cả 365 ngày đó các bạn. Quá rẻ đúng không nào? Vậy thì mời các bạn cùng trải nghiệm bộ này làm thẻ và khám phá Thư viện Hà Nội cùng với chúng mình nhé. Vậy là vào buổi sáng thứ Bảy, trong tiết thu trong trẻo, nắng vàng, gió mát, chúng mình cùng nhau xuất phát. Từ nhà ra điểm xe buýt cũng mất tầm 500m và dự là hôm nay sẽ đi nhiều nên chúng mình sơ cua thêm một em xe scooter rất là tiện luôn. Tầm 5 phút sau là có xe, Bắp đã yên vị trên xe rồi đây. Thành viên này thì hay say xe nên lúc đầu có hơi đơ đơ một tí, nhưng mà may sao thì xe buýt rất là thoáng mát, không quá đông đúc nên ok la. Một lát sau là Bắp bắt đầu hóng chuyện được rồi. Lần đầu đi xe buýt tới đây nên là kinh nghiệm của mình là cứ hỏi bác phụ xe và dặn bác nhắc mình điểm xuống gần nhất. Chúng mình xuống xe rồi này. Từ đây đi rẽ một ngã tư tầm gần 300m là tới rồi. Quá nhanh. Toàn bộ đường đi thì Bắp đều tự đi xe nên mẹ rất là nhàn. Đây rồi, chúng mình đang trên đường Bà Triệu nhưng cổng chính thì ở mặt đường Trần Hưng Đạo nha. Nên là mình sẽ cần phải đi bộ thêm một xíu nữa. Nếu các bạn đi xe máy thì thông tin cho các bạn là phía bên phải của thư viện cũng có một cái hầm gửi xe, nên là các bạn có thể gửi xe ở trong đó. Bên trong tòa nhà thì rất là rộng rãi và mát mẻ, có cả quầy nước tự động nữa. Và đây là lần đầu tiên đến với thư viện nên chúng ta cần phải làm thẻ thư viện. Bắp thì sẽ phải làm thẻ thiếu nhi. Chỉ mất 2 phút làm thủ tục là đã có thẻ rồi này. Thủ tục siêu đơn giản luôn. Phí làm thẻ là 20k trên 1 năm. Có nghĩa là các bạn có cái thẻ này và các bạn sẽ có thể sử dụng trong 1 năm 365 ngày. Ngày nào các bạn lên thư viện cũng được. Và 20k này thì không phải chỉ cho thiếu nhi đâu mà cho tất cả các đối tượng. Các bác hưu trí thì cũng đều chỉ mất 20k trên 1 năm thôi. Tip để tiết kiệm thời gian là các bạn nên đăng ký các thông tin của mình trên mẫu online trước khi mà lên thư viện. Giờ thì lên thư viện thôi. Ở giữa tòa nhà có thang máy đỗ rất tiện. Các bạn nhớ là chọn tầng 4 để lên phòng thiếu nhi nha. Tầng này thì có 2 phòng. Phòng mầm non dành cho các bạn tiểu học trở xuống và phòng thiếu nhi cho các bạn cấp 2 trở lên. Bên mầm non thì các phụ huynh đi cùng con, ví dụ như là bố mẹ hay ông bà thì có thể vào cùng con được, có thể đọc sách cùng với con. Còn bên phòng thiếu nhi thì không. Thế là xong, bây giờ chúng ta có thể khám phá thư viện thôi. Wow, các bạn thấy rộng và đẹp không? Bắp thích mê luôn và hòa nhập ngay lập tức. Các giá sách và chỗ ngồi được đặt xen kẽ nhau. Tiện ở đâu các bạn lấy sách ở đâu thì các bạn có thể ngồi ở đó để đọc luôn. Có rất nhiều loại sách để chọn, từ sách tương tác này, thơ ca, đồng dao, truyện cổ tích, truyện tranh, sách khoa học hay sách tiếng Anh thì các con tha hồ mà khám phá luôn. Chỗ ngồi thì đủ các hình dáng màu sắc bắt mắt, từ ghế tròn này, ghế tượng, thảm đệm, rồi có cả các cái nhà nhỏ nhỏ 2 tầng để cho các bé trèo lên vừa đọc vừa chơi. Mặc dù rất nổi tiếng và quen thuộc với người dân thủ đô, nhưng ít người biết rằng Thư viện Hà Nội ra đời vào năm 1956 tại nhà Thủy Tạ bên bờ Hồ Hoàn Kiếm, nơi mà chúng mình vẫn ăn kem đấy. Với tên gọi ban đầu là Phòng đọc sách nhân dân. Sau đó 3 năm, Thư viện Nhân dân Hà Nội chính thức được thành lập vào năm 1959 và chuyển về trụ sở 47 số 47 Bà Triệu, quận Hoàn Kiếm cho đến ngày nay. Đây là một trong số những cuốn sách mà bác chọn đọc, rất là hay. Chán đọc sách thì bác lại chuyển qua tô màu. Ở đây các cô cũng cung cấp màu miễn phí cho các con này. Thư viện còn có cả sách và bút chấm đọc nữa các bạn ạ. Nếu bạn muốn cho con tiếp xúc và học tiếng Anh thì các bạn có thể hỏi cô mượn bút như bác đang sử dụng đây. Các bạn chỉ cần dùng bút và chỉ vào những vị trí ở trên cuốn sách thì cái bút để nó sẽ đọc lên, hoặc là nếu mà nó là bài hát thì nó sẽ hát, còn nếu mà nó là câu hoặc là một từ thì nó sẽ đọc lên để cho các bé có thể là nghe và đọc theo.
ra ngoài ăn, các bố mẹ có thể chuẩn bị trước đồ ăn trưa cho các con. Và phía bên ngoài của sảnh thì sẽ có các ghế để chờ, nên là các bố mẹ có thể cùng con ăn ở một đó cũng được. Sau khi ăn xong thì chúng ta lại tiếp tục vào trong thư viện để chơi hoặc là đọc sách. Ăn xong về thư viện đã là 1 giờ chiều rồi, trong phòng thì không còn ai cả ngoài cô thủ thư, và hai mẹ con mình lại tiếp tục các công việc giống như buổi sáng. Đến tận này thì các bố mẹ có thể là chọn sách để mượn về cho các con để đọc ở nhà. Và bây giờ thì mình sẽ mang ra quầy thủ thư để ghi mượn và về thôi. Nhìn nụ cười này thì các bác đủ hiểu chúng ta có đáng nên thử thư viện Hà Nội không? Và bây giờ thì